đấu giữa Chelsea và Tottenham trong khuôn khổ Premier League sẽ diễn ra vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 3 tháng 5. Sau đây tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ hiện tại của hai đội tuyển. Về phong độ của Chelsea, Chelsea đang trong những ngày tháng buồn tại FA Cup, giải đấu duy nhất mà họ từng đặt hy vọng có danh hiệu mùa này. Thì The Blue đã bị loại sau khi thua Man City 0-1 đầy tiếc nuối. Liên tiếp sau đó là hai cú vấp khi Chelsea thua 0-5 trước Arsenal và tiếp tục bị Aston Villa cầm hòa 2-2. Đáng chú ý, trận hòa 2-2 trên sân Villa Park là khá may mắn khi thầy trò Pochettino đã bị dẫn 2 bàn khi hiệp 1 khép lại. The Blue từng có lúc đạt phong độ cao giai đoạn 2 tháng trở lại đây, nhưng trong 3 trận gần nhất thì Chelsea đã không còn biết mùi chiến thắng và họ trở lại với hình ảnh phập phù quen thuộc như từ đầu mùa giải. Hiện tại, The Blue vẫn còn mục tiêu vươn lên top 6, nhưng với phong độ hiện tại không dễ có để họ làm được, nhất là khi đã kém MU 6 điểm. Với Tottenham thì hy vọng giành vé dự C1 của họ ngày càng nhỏ. Trong hai vòng gần nhất, Spurs đều phải nhận thất bại. Hiện tại, họ đã kém Aston Villa 7 điểm. Cho dù thắng được hết cả 6 trận đấu bù, thì Tottenham cũng chỉ còn kém đối thủ 1 điểm. Nên rõ ràng cánh cửa ra C1 mùa sau của đại diện London đang ngày càng nhỏ lại. Đây là hậu quả của việc hàng phòng ngự Tottenham bỗng dưng sa sút ở giai đoạn cuối mùa. Họ đã thua 4 bàn trước Newcastle và thêm 3 bàn trước Arsenal. Việc hàng thủ thường xuyên mắc sai lầm giai đoạn này là lý do khiến Tottenham đã bị đóng đinh ở vị trí thứ 5. Tóm lại, đây là cuộc đối đầu giữa hai đối thủ đang cùng không có phong độ cao. Nhiều khả năng trận derby London này sẽ có tỷ số hòa trong trận đấu tương bừng bàn thắng. Và về thông tin lực lượng của Chelsea và Tottenham mới nhất, Chelsea vắng Guto, Chilwell, Enzo, James vì chấn thương. Tottenham vắng Eduze vì chấn thương. Đội hình dự kiến ra sân. Đội dự kiến Chelsea ra sân với đội hình 4-2-3-1 với Petrovic, Chalobah, Disasi, Biasi, Cucurella, Caicedo, Gallagher, Mazuke, Palmer, Music, Jackson. Tottenham ra sân đội hình 4-2-3-1, Vicario, Boro, Romero, Van, Davia, Saab,